À, các nhà thân mến, và bây giờ Apo và hai cô sẽ đã chinh phục, đã khám phá xong nhà Vương với tốc độ rất là nhanh. Có thể nói là đây là gọi là hành trình đi chạy giờ thôi, không phải đi du lịch thôi. Bây giờ Apo và hai cô và cùng hai anh em xe ôm sẽ trải nghiệm tiếp tục đi tăng tốc lên Lũng Cú để kịp giờ cả nhà nhá. Mô sai. Và bây giờ Apo mời cả nhà cùng trải nghiệm theo chân Apo. Về Hà Giang em ơi, núi đá cao vời vời, gió đang vờn mây trắng, Hà Long treo giữa trời. Về Hà Giang em ơi, cột cờ trong nắng vàng vươn cao, nghe tiếng chim ca hót, cuộc đời tràn niềm vui. Ý ạ, theo em về Hà Giang, ý ạ, theo em về cao nguyên đá, chén rượu thắm môi hồng nồng say, đã gọi tiếng khen trao duyên. Về Hà Giang em ơi, núi đá cao vời vời, gió đang vờn mây trắng, Hà Long treo giữa trời. Về Hà Giang em ơi, cột cờ trong nắng vàng vươn cao, nghe tiếng chim ca hót, cuộc đời tràn niềm vui. Ý ạ, theo em về Hà Giang, ý ạ, theo em về cao nguyên đá, chén rượu thắm môi hồng nồng say, đã gọi tiếng khen trao duyên. Những vách đá rừng đứng đang ở mép vách đá cả nhà này, Apo đang đi ở những cái vách tả ly rất là cao, đá sông đá xếp hàng loạt ở trên, khủng khiếp luôn cả nhà. Một cung đường ở Sà Phìn, ai mà về với Sà Phìn thì có thể được trải nghiệm với cung đường đó cả nhà nhá. Và bây giờ chúng ta sẽ đến ngã ba và let's go đi về Lũng Cú. Đây, cả nhà thân mến, ở ngã ba đường đi Lũng Cú thì chúng ta sẽ bắt gặp một cái ngã ba, và cái ngã ba đó sẽ là một con đường rẽ để đi về Lũng Cú khoảng tầm 26 km cả nhà nhá. Đấy, cung đường rất là đẹp và rất là nguy hiểm luôn. Đây, quá đẹp, quá thơ mộng luôn cả nhà. Một cung đường rất là dài, có thể nói đường đi Lũng Cú rất là ngoằn ngoèo, uốn lượn và khúc khuỷu luôn. Và bây giờ Apo sẽ quay lại cái cung đường để cho cả nhà cùng được ngắm, trải nghiệm cung đường lên Lũng Cú. Mùa sai. Cả nhà thân mến, cung đường ở xã Lũng Táo, đường lên Lũng Cú là một cung đường tuyệt vời. Có thể nói là có 102 ở trên cao nguyên đá, những vách đá dựng đứng ngoan ngoèo, uốn lượn khúc khỉu luôn. Có thể nói với ai mà về với Hà Giang, về với cao nguyên đá mà được chinh phục những cung đường như thế này thì Apo nghĩ là đúng là tụt huyết áp luôn cả nhà ơi. Quá hùng vĩ, những khung cảnh hoang sơ, những khung cảnh những bản làng xa xôi và những vách đá dựng đứng, nếu ai có thể nhìn đi qua những vách đá này có thể tụt huyết áp luôn. Đây, quá đỉnh luôn cả nhà ơi. Quá hùng vĩ. Cả nhà thân mến, hiện tại Apo đang chinh phục con đèo đi về xã Lũng Táo, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Một con đèo hiểm trở, một con đèo ngoan ngoèo, uốn lượn. Có thể nói với khung cảnh như ngày hôm nay thì là hai cô được trải nghiệm một cung đèo bậc nhất, một cung đèo nguy hiểm không nơi nào có được, đó là cao nguyên đá Hà Giang. Vâng, có thể nói những vách đá dựng đứng hàng km, và ở dưới là những thung lũng của những bản làng xa xôi, của những bản làng với khung cảnh tiên cảnh ở Hà Giang như ngày hôm nay. Thì có thể nói cái cung đèo này là một cung đèo mà ấn tượng nhất. Hôm nay Apo được đưa cả nhà cùng trải nghiệm và cùng được ngắm cung đèo ở xã Lũng Táo, tuyệt vời cả nhà ơi. Mù sai sai lò sai sai, mù sai sai lò sai sai, hầu chớ hầu mê mê, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống hầu mê mê.
Về Hà Giang em ơi, núi đá cao vời vời, gió đang vờn mây trắng, Hà Long treo giữa trời. Về Hà Giang em ơi, cột cờ trong nắng vàng vươn cao, nghe tiếng chim ca hót, cuộc đời tràn niềm vui. Ý à, theo em về Hà Giang, ý à, theo em về cao nguyên đá, chén rượu thắm môi hồng đồng say, đã gọi tiếng khen trao duyên. Thâm Mã Đeo lượn vòng quanh con nơi đại ngàn đã xa, giữa núi rừng đường đào khoe sắc như chỉ hồng trên đá. Ô cô em lành mùa, mùa say say lò say say, mùa say say lò say say, hầu chứ hầu mê mê. Đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống hầu mê mê. Ta mơ mơ đến Hà Giang, bầu bạn cùng sương gió, đọc thơ ru ngọn cỏ, có tiếng khen lạc bay, chờ tình khâu vai cho trai gái yêu nhau. Ta mơ mơ đến Hà Giang, cùng em ăn thắng cố, mơ một lần cưới ngựa đón em qua cổng trời. Hà Giang ơi, Hà Giang, rượu ngô thơm vách núi, say rồi, ta tìm lối về, ngựa xuống núi cô ngoan, cùng trời cao chót vót, ta về đón em qua cổng trời, ta về đón em qua cổng trời. Cả nhà thân mến, áp áo đang bon bon chạy qua xã Phố Cáo, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, một con đèo ngoằn ngoèo uốn lượn xuyên thủng qua xã Lũng Táo, một xã nằm ở giáp ranh biên giới Việt Trung. Những cung đường rất là đẹp, ngoằn ngoèo uốn lượn, có rất là nhiều du khách Tây đang trải nghiệm, đang thả mình ở trên những cung đường, những cung đèo, con đường hạnh phúc. Những phượt thủ của chúng ta, những du khách trong và ngoài nước đang trải nghiệm những cung đường, những cung đèo hạnh phúc. Có thể nói với những cái khung cảnh mà kỳ vĩ hoang sơ đẹp thơ mộng như thế này thì có thể nói là ai cũng muốn về với Hà Giang, cũng muốn về với Đồng Văn Mèo Vạc, về với cao nguyên đá Mù Sa Sa. Về Hà Giang em ơi, núi đá cao vời vời, gió đang vờn mây trắng, Hà Long treo giữa trời. Về Hà Giang em ơi, cột cờ trong nắng vàng vươn cao, nghe tiếng chim ca hót, cuộc đời tràn niềm vui. Ý à, theo em về Hà Giang, ý à, theo em về cao nguyên đá, chén rượu thắm môi hồng đồng say, đã gọi tiếng khen trao duyên. Về Hà Giang em ơi, núi đá cao vời vời, gió đang vờn mây trắng, Hà Long treo giữa trời. Về Hà Giang em ơi, cột cờ trong nắng vàng vươn cao, nghe tiếng chim ca hót, cuộc đời tràn niềm vui. Ý à, theo em về Hà Giang, ý à, theo em về cao nguyên đá, chén rượu thắm môi hồng đồng say, đã gọi tiếng khen trao duyên. Về Hà Giang em,
về miền Tam Giác Mạch, gửi những người yêu dấu hạnh phúc tràn mây xanh về Hà Giang. Em ruộng bậc thang vẫy gọi, hùng vĩ cả nguyên đã, hạnh phúc nào vui hơn. Ý ạ, theo em về Hà Giang, ý ạ, theo em về cao nguyên đá, chén rượu thắm môi hồng đồng say, đã gọi tiếng khen trao duyên về Hà Giang bên nhau. Quý vị thân mến, A Báo và hai cô vẫn đang trải nghiệm trên cung đường hạnh phúc, trên những con đường ngoằn ngoèo uốn lượn ở xã Phố Cáo. Một con đèo rất là dài, hàng km, 26 km, những cung bậc cảm xúc, những cung bậc cảm xúc, những cung bậc tình yêu. Có thể nói những bản làng xa xôi, những bản làng nằm heo hút ở trong những đỉnh núi. Và ngay bây giờ đây, có thể nói khung cảnh Hà Giang là một khung cảnh kỳ vĩ, hoang sơ, mộc mạc, không nơi nào có được, có một không hai, độc nhất Đông Nam Á. Với tiên cảnh như ngày hôm nay thì ai muốn trải nghiệm lên với Hà Giang, lên với cao nguyên đá trải nghiệm bàn bông hay đi đâu đó thì ai cần hãy alo cho báo 0978321988. À, báo sẽ đưa quý vị cùng trải nghiệm vào những bản làng rất thơ mộng, rất nên thơ. Và A Báo cũng rất là mong muốn những du khách quốc tế, những du khách thập phương được nhìn thấy những cái hình ảnh đẹp đẽ như thế này để quảng bá cho Hà Giang ngày càng phát triển, giàu đẹp và văn minh. Mùa say tìm ký ức nơi em hiền hữu trong đó núi, đường hạnh phúc gập ghềnh, hoa sương mây trắng lối, sắc trắng hồng đang trôi, đã chiếu hình anh em trên đỉnh Mã Pì Lèng, mây thả bóng dáng em giữa tấm gương nhỏ quê, em để hồng trong đó những trầm tình trổ hoa, vượt gành đá vực sâu, dòng nho quê thăm sâu, mùi hương Tam Giác Mạch, Tam Giác Mạch nồng say, có thương nhau anh về nơi miền cao nguyên đá, em hoa đã chờ anh điệp trùng núi đèo cao, tìm em giữa chờ phiên rượu hương Tam Giác Mạch, Tam Giác Mạch nồng say, có thương nhau anh về nơi miền cao nguyên đá, em hoa đã chờ anh về miền đó tìm em, về miền đó tìm em, hai dòng thời gian ngược, anh về cao nguyên đá, em hoa đã chờ anh nơi miền cao nguyên đá, em hoa đã chờ anh nơi miền cao nguyên đá, em hoa đã chờ anh. Thấm mó
đeo. Lượn vòng quanh có nơi đại ngàn đã xa, giữa núi rừng đường đào khoe sắc như chỉ hồng trên đá. Ô chàng trai mi tu mù say say lo say say, mù say say lo say say, hầu chứ hầu mẹ mẹ đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống hầu mẹ mẹ thầm má đeo. Luôn vòng quanh cô nơi đại ngàn đa xám, giữa núi rừng đường đao khoe sắc như chỉ hồng trên đá. Say say lo say say, mù say say lo say say, hầu chớ đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống hầu mẹ mẹ vượt dốc đeo vượt gió ngàn, thăm ngõ đèo nghiêng nghiêng núi như dải lụa mắt ngang trời. Vang tiếng khèn bay trong gió, rước chắc chơi thăm má đeo. Nghe tiếng lòng bao lưu luyến, lời ước hẹn mùa xuân về, về với thăm má đeo. Lên cho biết bao thân nhớ chia sẻ cùng anh, bổ hoa đèn cài vàng trên đà, tam giác lạc quân sáng vương hoa đào. Về miền biên cương thăm má đeo, lượn vòng quanh có nơi đại ngàn đã xa, giữa núi rừng đường đao khoe sắc như chỉ hồng trên đá. Ô chàng trai mi tu mù say say lo say say, mù say say lo say say, hầu chớ nhanh nhanh, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống mẹ mẹ vượt dốc đèo vượt gió ngàn, thăm má đèo nghiêng nghiêng núi như dải lụa mắt ngang trời. Vang tiếng khèn bay trong gió, giữ chặt chơi thăm má đèo. Nghe tiếng lòng báo lưu luyến, mùa xuân về, về với mi tu. Mù say say lo say say, mù say say lo say say, hầu chớ về với thăm má đeo. Ký ức nơi em hiện hữu trong đó luôn, đường hạnh phúc gập ghềnh, hoa sương mây chắn lối, sắc trắng hồng đang trôi.
đã chiếu hình ảnh em trên đỉnh Mã Pì Lèng. Mây thả bóng sang em giữa tấm gương nhỏ quê. Em để hồng trong đó những trầm tích trổ hoa. Vượt gành đá vực sâu, dòng nhỏ quê thăm sâu. Mùi hương tam giác mạch hồng xanh. Dấu hương em trong mù, anh về cao nguyên đá. Ôm Na Sam tìm em, biệt trùng núi đèo cao. Tìm em giữa chờ phiên, diều hương tam giác mạch nồng say. Có thương nhau anh về nơi miền cao nguyên đá. Em hoa đã chờ ai. Chiếu hình ảnh em trên đỉnh Mã Pì Lèng. Mây thả bóng dáng em giữa tấm gương nhỏ quê. Em để hồng trong đá những trầm tích trổ hoa. Vượt gành đá vực sâu, dòng nhỏ quê thăm sâu. Mùi hương tam giác mạch, tam giác mạch hồng xanh. Dấu hương em trong mù, anh về cao nguyên đá. Ôm Na Sam tìm em, biệt trùng núi đèo cao. Tìm em giữa chờ phiên, diều hương tam giác mạch nồng say. Có thương nhau anh về nơi miền cao nguyên đá. Em hoa đã chờ ai. Về miền đó tìm em, về miền đó tìm em. Hai dòng thời gian ngược, anh về cao nguyên đá. Ôm Na Sam tìm em, nơi miền cao nguyên đá. Em hoa đã chờ ai, nơi miền cao nguyên đá. Em hoa đã. Về Hà Giang, ý à theo em về cao nguyên đá.
chén rượu thắm môi hồng nồng say, đã gọi tiếng khen trao duyên về Hà Phong em, về miền tam giác mọi người, gửi những người yêu dấu hạnh phúc chẳng mây xa. Say say hầu chứ hầu mẹ mẹ đi nhanh nhanh về nhanh nhanh đi nhanh nhanh về nhanh nhanh ta uống hầu mẹ mẹ thầm mõ đeo luôn vòng quanh cô nơi đại ngàn đa xăm giữa núi rừng đường đao khoe sắc như chỉ hồng trên đá ô chàng trai mi tu mù say say lòi say say mù say say lòi say say hồ chớ đi nhanh nhanh về nhanh nhanh đi nhanh nhanh về nhanh nhanh ta uống